Xin chào bà con. Hôm nay tôi xin giới thiệu với bà con là vấn đề kỹ thuật cho sung ra trái theo ý muốn. Và bà con cũng đã biết cây sung theo phong thủy được coi là sự sung túc, nhưng rất nhiều người thích chơi sung nhưng không cho ra kết quả cao, trồng nhiều, trồng mọi mọi cách nhưng không ra quả. Và trên YouTube cũng có rất nhiều người đưa ra những phương pháp như là xếp nước, trồng thủy canh. Tất nhiên là tùy vào thời tiết, tùy trường hợp chúng ta có thể áp dụng được. Đấy, như bà con trồng cây sung của tôi đây, mặc dù vừa rồi trời rất là nắng, rụng rất nhiều. Nếu ban đầu tiên ra chịu cành luôn, từ quả đến gốc và những cái lá. Do hình ảnh của máy điện thoại nó không tốt nên là những quả nhỏ bà con không thể nhìn được. Thì vấn đề ở đây là gì? Vấn đề cây sung khi mà chúng ta đã tạo được cành thế đưa lên chậu thuần rồi, bà con phải nhớ là thuần chậu nhé. Đã tạo ra cành thế tán theo ý muốn thì lúc bây giờ mới làm ép nó ra quả. Như thời tiết ở Việt Nam, như mùa hè năm nay nhiệt độ cao, thời gian nắng nóng kéo dài, có những cây sung ta không cần phải dùng biện pháp gì cũng vẫn cho trái đều như cây sung này. Đấy, cây này tôi dùng thế tán phông cao, chỉ uốn lượn đường CS, tuy không áp dụng gì nhưng bạn thấy không, ở đây là đã có 4-5 quả nhưng do nóng quá đã rụng rồi. Và dưới gốc đây ra rất nhiều những mầm mà sau này sẽ cho ra quả. Thì để làm cây sung ra quả, khi mà nó thuần chậu, bà con nên để vào những chỗ khô ráo. Nếu mà điều kiện không thích hợp như nắng nóng để hạn chế mất nước cho cây, thì bà con nên để vào những chỗ khô ráo từ 5 đến 15 ngày. Khi cây khô kiệt và có hiện tượng lá vàng rụng, có thể là rụng hết lá, thì lúc đó bà con xúc nước đẫm, có thể là gần như là úng ấy, nước đẫm vào từ sau nước đẫm thì cứ hàng ngày bà con tưới nước đều ẩm. Sau một thời gian bà con bón những loại lân cao tầm 250 đến 300.000 đồng một bao, thì tôi tin chắc đảm bảo với bà con là sau nửa tháng đến 1 tháng cây sung sẽ ra hoa, ra quả. Xin chúc bà con thành công. Và nếu video này có ích, xin hãy cho một like và đừng quên đăng ký và bấm chuông nhé.
chào bà con, cảm ơn bà con.